Vừa qua, Ukraine đã chứng kiến đợt tấn công quy mô lớn mới của Nga nhằm đáp trả vụ một nhóm phá hoại xâm nhập biên giới, gây thương vong cho dân thường. Trong số 81 quả tên lửa Nga nã vào Ukraine, có 6 tên lửa siêu vượt âm Kiran. Phía Kiev cho biết họ không thể bắn hạ loại khí tài còn được gọi là dao găm này của Nga. Tuy nhiên, Ukraine cũng chỉ ra khắc tinh có thể vô hiệu hóa chúng. Đó là gì? Tại chiến địa Bakhmut, các lực lượng Ukraine tiếp tục kiên cường chống đỡ các đợt tấn công ồ ạt của Nga. Mới đây, tướng hàng đầu của Ukraine đã nêu mục đích thật sự đằng sau nỗ lực của họ để bảo vệ thành phố chiến lược phía đông này. Giữa lúc giao tranh ở Bakhmut lên cao trào, có thông tin cho rằng Nga cắt tất cả các kênh liên lạc với tập đoàn Wagner. Thực hư ra sao? Một số tin tức đáng chú ý khác về xung đột. Chuyên gia Trung Quốc dự đoán thời gian chiến sự Ukraine kết thúc. Đây được cho là cơ sở để chính quyền Bắc Kinh đưa ra đề xuất hòa bình 12 điểm. Mỹ nói Ukraine đang trở thành phòng thí nghiệm chiến tranh của Iran. Các tin tức quốc tế đáng chú ý khác. Mỹ mới đây cùng Israel tuyên bố sẽ tìm mọi cách chấm dứt chương trình hạt nhân của Iran. Tổng thống Mỹ Biden thách thức Đảng Cộng hòa với kế hoạch tăng thuế người giàu. Belarus áp dụng án tử hình đối với quan chức phản quốc. Phát hiện kim cương lâu đời nhất ở Nga. Lạ lùng, cây dương vật quý hiếm nở hoa ở Hà Lan. Mỗi ngày một câu chuyện, một hình ảnh thú vị. Hôm nay hãy tham gia vào bầu không khí sôi động trên đường phố ngập tràn màu sắc trong lễ hội mùa xuân Holi ở Ấn Độ. Quý vị đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay, ngày 10 tháng 3. Nội dung chi tiết sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chương trình Thế giới hôm nay ngày 10 tháng 3 mở đầu với những cập nhật đáng chú ý về xung đột Đông Âu. Thưa quý vị, trong cuộc tấn công tên lửa mới nhất của Nga diễn ra vào đêm 8 tháng 3, lực lượng Ukraine cho biết đã nỗ lực triệt hạ các tên lửa tấn công vào cơ sở hạ tầng của nước này. Tuy nhiên, thì người phát ngôn Bộ Tư lệnh Lực lượng Không quân Ukraine, ông Yuri Ihnat hôm 9 tháng 3 cho biết lực lượng phòng không Ukraine không có khả năng bắn hạ tên lửa siêu thanh Kiran của Nga. Phát biểu trên kênh truyền hình Radar của Ukraine, ông Ihnat nói, các hệ thống phòng không của Ukraine có khả năng bắn hạ tên lửa hành trình, nhưng thật không may, khi đối phó với tên lửa Kiran và KH-22, chúng tôi không thể chống lại những tên lửa này vì chúng đi theo đường bay đạn đạo. Chúng tôi không có khả năng bắn hạ chúng. Ông nói thêm, Bộ Chỉ huy Ukraine mong đợi các hệ thống phòng không Patriot sẽ mau chóng xuất hiện trên chiến trường, nhưng chúng cũng không phải là thuốc chữa bách bệnh vì phải cần một số lượng khá lớn. Bộ Quốc phòng Nga hôm 9 tháng 3 đã báo cáo rằng lực lượng Nga đã thực hiện một cuộc tấn công trả đũa lớn vào các cơ sở hạ tầng của Ukraine để đáp trả các cuộc tấn công mà Nga cáo buộc là Ukraine thực hiện ở tỉnh biên giới Bryansk. Bộ Quốc phòng cho biết cuộc tấn công được thực hiện bằng vũ khí chính xác, bao gồm cả tên lửa siêu thanh Kiran, nhằm vào các cơ sở hạ tầng quân sự quan trọng của Ukraine, các cơ sở doanh nghiệp quốc phòng và cơ sở năng lượng liên quan. Phía Ukraine trước đó đã thông báo nhiều vụ nổ đã xảy ra ở hàng loạt khu vực khác nhau, gây thiệt hại cho các cơ sở hạ tầng quan trọng, trong đó có 3 nhà máy nhiệt điện. Kiran là hệ thống đổ bộ đường không tiên tiến nhất của Nga với các tên lửa đạn đạo hàng không siêu thanh. Các tiêm kích MiG-31K và MiG-31I của Nga là những loại máy bay được Nga chọn để trang bị tên lửa siêu thanh Kiran, có tính năng tàng hình như radar và khả năng cơ động cao, đồng thời được thiết kế để tấn công các mục tiêu trên bộ và trên biển. Tên lửa siêu thanh Kiran có thể tăng tốc gấp 10 lần tốc độ âm thanh và tấn công mục tiêu ở cự ly hơn 2.000 km. Tên lửa này có thể chọc thủng mọi hệ thống phòng thủ tên lửa, có thể được trang bị cả đầu đạn thông thường và hạt nhân nặng nửa tấn. Cùng lúc đó, các quan chức khác của Ukraine thì lại khẳng định rằng tên lửa siêu thanh Kiran của Nga có thể bị hạ gục bởi hệ thống phòng không Patriot của Mỹ. Có tổng cộng 81 tên lửa đã được phóng đi trong cuộc tấn công tên lửa quy mô lớn mới nhất của lực lượng Nga. Trong đó có 6 tên lửa Kiran, 28 tên lửa hành trình phóng từ trên không KH-101 hoặc KH-555, 20 tên lửa hành trình phóng từ biển Kharkiv, 6 tên lửa hành trình chống hạm KH-22, 2 tên lửa chống hạm KH-31, 6 tên lửa hành trình KH-22 và tên lửa đất đối không dẫn đường KH-59. Tên lửa Kiran còn được gọi là dao găm trong tiếng Nga, được quân đội Nga sử dụng trong tháng đầu tiên của cuộc chiến khi triển khai cuộc tấn công vào một nhà kho quân sự ở miền Tây Ukraine. Trung tâm Stratcom thuộc Bộ Văn hóa và Chính sách Thông tin Ukraine mới đây đã khẳng định rằng không có thiết bị nào có thể chống lại Kiran như Patriot. Hệ thống phòng không Patriot của Mỹ có khả năng đánh chặn tên lửa đạn đạo, là lý do tại sao hệ thống này cần phải đến Ukraine càng sớm càng tốt.
Trước đó, người phát ngôn Điện Kremlin, ông Dmitry Peskov đã tuyên bố rằng Patriot chắc chắn sẽ là mục tiêu hợp pháp trên chiến trường của lực lượng Nga. Trong cuộc phỏng vấn với tờ Defense News hôm 8 tháng 3, trợ lý Bộ trưởng Lục quân Mỹ phụ trách mua sắm, hậu cần và công nghệ, ông Douglas Bush đã nói rằng ông đoán các hệ thống Patriot sẽ đến Ukraine trong khoảng thời gian sớm nhất. Ông cho biết thêm, lực lượng Mỹ đã huấn luyện các chiến binh Ukraine cách sử dụng thiết bị. Ông nói việc cung cấp các hệ thống Patriot sẽ không ảnh hưởng đến khả năng sẵn sàng tác chiến của đơn vị Mỹ. Tại cuộc họp báo vào hôm thứ Năm 9 tháng 3, Tổng Giám đốc Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế ông Rafael Grossi đã lên tiếng về tình hình bất ổn hiện nay của nhà máy điện hạt nhân Zaporizhzhia ở Ukraine. Được biết, nhà máy này đã mất toàn bộ nguồn điện sau cuộc tấn công tên lửa mới nhất của Moscow. Tại cuộc họp báo, ông Grossi nói sáng nay vào khoảng 5 giờ sáng giờ địa phương, nhà máy điện Zaporizhzhia đã mất toàn bộ nguồn điện. Đường dây 750 kV của nhà máy bị ngắt kết nối. Đường dây 330 kV dự phòng duy nhất cũng đã bị hỏng vào vài ngày trước và đang được sửa. Kết quả là tất cả 20 máy phát điện diesel của nhà máy đã được mở lên và hiện chỉ có đủ dầu diesel trong 15 ngày vận hành. Ông nói thêm rằng đây là lần thứ 6 nhà máy bị mất toàn bộ nguồn điện. Ông khẳng định nếu để điều này tiếp diễn hết lần này đến lần khác thì một ngày nào đó vận may của chúng ta sẽ hết. Tôi kêu gọi mọi người trong căn phòng này hôm nay và ở những nơi khác. Chúng ta phải cam kết bảo vệ sự an toàn và an ninh của nhà máy. Chúng ta cần phải cam kết ngay bây giờ. Điều chúng ta cần là hành động. Tôi sẽ tiếp tục thực hiện các cuộc tham vấn và liên hệ khẩn cấp để bảo vệ nhà máy điện hạt nhân Zaporizhzhia này. Tại chiến địa Bakhmut ở miền Đông, lực lượng Ukraine tiếp tục nỗ lực bảo vệ thành phố trước những đợt tấn công như vũ bão của Nga. Theo chia sẻ mới đây của chỉ huy lục quân Ukraine, Thượng tướng Oleksandr Syrskyi, tầm quan trọng của việc Ukraine kiểm soát Bakhmut đang liên tục gia tăng. Giải thích về phát biểu này, tướng Syrskyi cho biết, nỗ lực phòng thủ thành phố mỗi ngày cho phép chúng tôi có thêm thời gian để chuẩn bị nhân lực và nguồn lực cho các cuộc tấn công trong tương lai. Vị quan chức đồng thời khẳng định, tại trận địa này, đối phương đã mất đi đội quân thiện chiến và tinh nhuệ nhất, đó là các đơn vị tấn công của công ty an ninh tư nhân Wagner. Cũng trong thông báo, tướng Syrskyi còn trích dẫn lời của người đứng đầu Wagner, ông Yevgeny Prigozhin rằng nếu lực lượng này giành được Bakhmut, họ có thể tiến hành cuộc tấn công quy mô lớn trên bộ lẫn trên không. Theo vị chỉ huy, điều này đã nêu bật vai trò vô cùng quan trọng của Bakhmut trong hệ thống phòng thủ tổng thể của Ukraine. Các chuyên gia, giới lãnh đạo quân sự thế giới thời gian qua nhận định rằng Bakhmut không có nhiều giá trị chiến lược. Một chiến thắng tại thành phố này chủ yếu mang ý nghĩa về mặt biểu tượng đối với cả hai bên. Các lực lượng Nga đã mở cuộc tấn công giành quyền kiểm soát vào Bakhmut từ hè năm ngoái. Liên quan đến những bất đồng ngày càng sâu sắc giữa Wagner và Bộ Quốc phòng Nga, lãnh đạo tập đoàn Wagner ông Yevgeny Prigozhin vào hôm 9 tháng 3 cho biết ông đã bị cắt khỏi tất cả các kênh liên lạc của chính phủ Nga. Trên Telegram, ông Prigozhin tuyên bố rằng ông đã bị Điện Kremlin chặn do công khai kêu gọi chính phủ cung cấp thêm đạn dược cho Wagner. Tập đoàn Wagner đã nổi lên như một nhân tố chính trong cuộc chiến ở Ukraine vào những tháng cuối năm 2022. Hiện tại, Wagner đang tham gia rất nhiều vào trận chiến giành thành phố Bakhmut của Ukraine. Ông Prigozhin trong những tuần gần đây đã nhiều lần công khai kêu gọi quân đội chính quy của Nga cung cấp thêm đạn dược để tiếp tục cuộc tấn công vào Bakhmut. Ông Prigozhin cho biết để ngăn tôi yêu cầu cung cấp đạn dược, họ đã ngắt kết nối tất cả các đường dây điện thoại liên hệ chính phủ trong toàn bộ các văn phòng và đơn vị của Wagner, đồng thời ngăn không cho tôi đến các cơ quan quan trọng. Ông nói thêm, bây giờ tôi chỉ có thể yêu cầu cung cấp đạn dược thông qua các phương tiện truyền thông. Theo Newsweek, thông điệp hôm 9 tháng 3 của ông Prigozhin là dấu hiệu mới nhất về sự rạn nứt giữa ông trùm lính đánh thuê và các quan chức Nga. Trước đó, ông cũng thông báo vào hôm thứ Hai rằng một đại diện của Wagner đã bị từ chối không được phép vào trụ sở quân sự của Nga ở Ukraine. Có một khoảng thời gian, ông Prigozhin được cho là đồng minh thân cận của Tổng thống Nga Vladimir Putin, nhưng tổ chức tư vấn của Viện Nghiên cứu Chiến tranh ISW vào tháng 1 cho biết hai người đã xa cách nhau sau khi ông Prigozhin tiếp tục đưa ra những tuyên bố lên án Bộ Quốc phòng Nga. Các vấn đề bắt đầu vào đầu năm nay, khi ông Prigozhin cho biết quân đội Wagner của ông là bên giành quyền kiểm soát thành phố Soledar. Dù ông Prigozhin thường xuyên chỉ trích các quan chức Nga, đặc biệt là Bộ trưởng Quốc phòng ông Sergei Shoigu, Điện Kremlin cũng không thường bình luận về ông hoặc tập đoàn Wagner. Khi được các phóng viên hỏi về ông Prigozhin vào tháng 10 năm ngoái, người phát ngôn Điện Kremlin, ông Dmitry Peskov gọi thủ lĩnh lính đánh thuê này đơn giản là một công dân Nga, là người có đóng góp lớn cho đất nước. Một số tin tức đáng chú ý khác về cuộc chiến Đông Âu.
Một nhóm chuyên gia cố vấn hàng đầu của Trung Quốc mới đây đã dự đoán cuộc xung đột ở Ukraine sẽ kết thúc trước mùa thu năm nay. Thông tin được báo Nikkei của Nhật dẫn các nguồn tin thân cận của chính phủ Trung Quốc cho biết. Theo Nikkei, bản đánh giá trên được thực hiện vào tháng 12 năm ngoái bởi Học viện Khoa học Quân sự AMS, một tổ chức cố vấn có trụ sở tại Bắc Kinh, chuyên đưa ra các khuyến nghị cho quân đội Trung Quốc. Dựa trên mô phỏng quân sự về chiến sự đang diễn ra, AMS cho rằng nền kinh tế Nga và Ukraine khó có thể duy trì các cuộc giao tranh qua mùa hè và đây sẽ là thời điểm xung đột kết thúc, với việc Nga chiếm thế thượng phong. Theo Nikkei, phân tích của AMS đã thúc đẩy Bắc Kinh đóng vai trò tích cực hơn trong nỗ lực tìm kiếm giải pháp cho xung đột ở Ukraine. Hồi 24 tháng 2, ngày xung đột trong một năm, Trung Quốc đã công bố đề xuất 12 điểm để giải quyết xung đột. Với sáng kiến này, Trung Quốc đang tìm cách khôi phục quan hệ với châu Âu nhằm đảm bảo dòng đầu tư tiếp tục chảy vào nền kinh tế nước này. Một trong những mục tiêu khác là Bắc Kinh muốn duy trì quan hệ hữu nghị với Kiev. Nikkei cho biết Bắc Kinh đang dự tính viện trợ kinh tế cho Ukraine như một phần trong kế hoạch hòa bình của họ. Tờ báo của Nhật nhận định thành công trong các nỗ lực hòa giải xung đột Đông Âu sẽ giúp quốc gia tỷ dân có một vị trí nổi bật hơn trong mắt các nước Nam bán cầu. Trong khi đó, người đứng đầu cơ quan tình báo của quân đội Litva, ông Eligijus Palavicius cho biết Moscow có đủ nguồn lực để tiếp tục cuộc chiến ở Ukraine với cường độ hiện tại trong 2 năm nữa. Theo ông Palavicius, thời gian Nga kéo dài chiến sự cũng sẽ phụ thuộc vào sự hỗ trợ từ các quốc gia khác, chẳng hạn Iran hay Triều Tiên, cho quân đội nước này. Trước đó, phương Tây liên tục cáo buộc Triều Tiên và Iran cung cấp vũ khí cho Nga, dù hai nước này đã bác bỏ. Cũng theo tình báo Litva, các lệnh trừng phạt của phương Tây chưa thể tác động được đến nguồn lực tài chính của Nga cho chiến dịch quân sự ở Ukraine. Ông Palavicius cho biết, Moscow đã sử dụng rất nhiều trung gian để sở hữu các công nghệ bị áp đặt trừng phạt. Giám đốc tình báo Litva nói thêm, quân đội Nga hiện đang điều chỉnh để đối đầu lâu dài với phương Tây và sẽ thiết lập lại sự hiện diện ở biển Baltic. Giới chức Nga chưa phản hồi về những thông tin trên. Litva là một trong những quốc gia Liên minh châu Âu chỉ trích Nga mạnh mẽ nhất kể từ khi xung đột ở Ukraine nổ ra. Nước này cũng đang đối mặt với sự giận dữ từ Trung Quốc sau khi họ cho phép chính quyền đảo Đài Loan mở văn phòng đại diện trên lãnh thổ của mình vào năm 2021. Ngày 9 tháng 3, Bộ Ngoại giao Nga thông báo nước này đã áp đặt các biện pháp trừng phạt đối với 144 công dân của 3 quốc gia Baltic là Latvia, Litva và Estonia. Theo đó, thì những cá nhân này sẽ bị cấm nhập cảnh vĩnh viễn vào Liên bang Nga. Theo Bộ Ngoại giao Nga, các cá nhân vừa bị Moscow liệt vào danh sách đen gồm các bộ trưởng, chính trị gia, nhân vật của công chúng và nhà báo có thái độ thù địch nhất với nước này. Cơ quan Nga đồng thời nhấn mạnh bước đi trên như một động thái đáp trả việc các quốc gia Baltic tích cực vận động áp đặt trừng phạt và các biện pháp khác chống Nga, can thiệp vào công việc nội bộ và kích động tâm lý bài Nga. Estonia, Latvia và Litva là những nước phản đối mạnh mẽ nhất chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga ở Ukraine. Tháng 9 năm ngoái, 3 quốc gia này đã bắt đầu hạn chế nhập cảnh đối với công dân Nga. Họ đồng thời kêu gọi phương Tây gia tăng các biện pháp trừng phạt cứng rắn hơn với Nga và tăng cường hỗ trợ quân sự cho Ukraine. Thưa quý vị, hai quốc gia Liên minh châu Âu EU là Ba Lan và Slovakia mới đây đã đồng ý chuyển giao các máy bay chiến đấu MiG-29 do Liên Xô sản xuất cho Ukraine. Thông tin được đài RT trích dẫn thông báo của Bộ trưởng Quốc phòng Slovakia, ông Zaronas hôm 9 tháng 3. Theo RT, Bộ trưởng Nath cho biết, một quan chức Ba Lan đã gặp ông tại cuộc họp của các bộ trưởng quốc phòng EU ở Thụy Điển vào ngày 8 tháng 3 và xác nhận rằng Warsaw đồng ý cùng Slovakia cung cấp máy bay chiến đấu cho Ukraine. Theo vị quan chức, đã đến lúc phương Tây đưa ra quyết định về việc viện trợ chiến đấu cơ cho Ukraine và cả Ba Lan lẫn Slovakia đều đang chờ Mỹ bật đèn xanh. Cho đến nay, Washington vẫn giữ lập trường không cung cấp máy bay chiến đấu cho Ukraine. Trong cuộc phỏng vấn với CNN, Tổng thống Ba Lan Andrzej Duda tuyên bố nước này sẽ tặng Ukraine toàn bộ phi đội MiG-29 của họ. Sau đó, Thủ tướng Ba Lan Mateusz Morawiecki cho biết thêm, họ sẽ chuyển giao máy bay cho Ukraine, nhưng chỉ thực hiện điều đó như một phần của liên minh với Mỹ. Đầu tuần này, Ngoại trưởng Ba Lan Zbigniew Rau thông báo Warsaw sẵn sàng triển khai các chiến cơ MiG-29 tới căn cứ không quân của Mỹ tại Ramstein của Đức và từ đó chúng sẽ được chuyển đến Ukraine. Tuy nhiên, Lầu Năm Góc đã từ chối đề xuất này và cho rằng nó không thể thực hiện được. Hiện Ba Lan còn 29 chiếc MiG-29 đang hoạt động, trong khi Slovakia có 12 chiếc trong kho. Trong khi đó, một quan chức quốc phòng cấp cao của Mỹ cùng ngày đã lên tiếng cảnh báo rằng Ukraine đang trở thành phòng thí nghiệm chiến tranh để Iran thử vũ khí của mình ở khu vực ngoài Trung Đông.
Quan chức giấu tên này nói chúng ta nên chuẩn bị cho kịch bản khi Iran áp dụng các chiến thuật, kỹ thuật và quy trình mà họ đã học được ở Ukraine và bắt đầu áp dụng các chiến thuật trong thực chiến. Quan chức này cũng nhắc lại khẳng định trước đó của Mỹ rằng Moscow sẵn sàng cung cấp công nghệ tiên tiến cho Tehran để đổi lấy vũ khí sát thương của Iran. Bình luận của quan chức này được đưa ra trước thềm Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin có chuyến thăm tới Israel. Việc hợp tác quân sự giữa Nga và Iran sẽ được bàn bạc trong các cuộc đàm phán ở Israel. Nga đã sử dụng máy bay không người lái do Iran sản xuất để tấn công vào lãnh thổ Ukraine. Vào năm ngoái, Mỹ đã nhiều lần cáo buộc Iran cung cấp vũ khí gây sát thương cho Nga. Tehran sau đã thừa nhận rằng có gửi máy bay không người lái đến Nga, nhưng là trước khi xung đột nổ ra. Cũng trong ngày 9 tháng 3, phát biểu trong cuộc họp báo chung với Bộ trưởng Quốc phòng Israel, ông Yoav Gallant, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ, ông Lloyd Austin cho biết, ông quan ngại sâu sắc về những bước tiến của Iran trong việc làm giàu uranium. Trong khi đó, thì ông Gallant nói rằng cần phải thực hiện mọi biện pháp để ngăn chặn Tehran sở hữu vũ khí hạt nhân. Trong cuộc họp báo, ông Austin nói chúng tôi vẫn quan ngại sâu sắc về việc Iran ủng hộ chủ nghĩa khủng bố, các lực lượng ủy nhiệm nguy hiểm chương trình hạt nhân. Ông Gallant khẳng định Iran là mối đe dọa đối với Israel và toàn thế giới. Mỹ là đồng minh thân cận nhất của Israel và cả hai nước ngày càng bày tỏ lo ngại về các hoạt động quân sự của Iran trong khu vực cũng như chương trình hạt nhân của nước này. Trong khi đó, Iran khẳng định nước này hoàn toàn tập trung vào sản xuất điện và các dự án hòa bình khác. Sau khi gặp ông Gallant, ông Austin nhấn mạnh tầm quan trọng chung đối với Mỹ và Israel đối với các nguyên tắc dân chủ của hai nước. Ông nói, như Tổng thống Biden đã nói, điều kỳ diệu của nền dân chủ Mỹ và nền dân chủ Israel là cả hai đều được xây dựng trên các thể chế vững mạnh, dựa trên cơ cân bằng, cũng như một nền tư pháp độc lập. Ông Austin cũng kêu gọi các đồng minh tăng cường hỗ trợ Ukraine trong cuộc chiến với Nga tại cuộc họp báo hôm thứ Năm. Tổng thống Mỹ Joe Biden vào cùng ngày đã công bố các kế hoạch chi tiêu của chính phủ và thực hiện tăng thuế đối với người giàu. Kế hoạch này được ông Biden công bố tại bang Pennsylvania. Phát biểu tại hội trường công đoàn Philadelphia, Tổng thống Đảng Dân Chủ ông Biden đã thách thức các đối thủ Đảng Cộng Hòa về những vấn đề tài chính, khẳng định lại quyết tâm của chính quyền ông trong việc triển khai kế hoạch cắt giảm thâm hụt gần 3.000 tỷ đô la Mỹ trong 10 năm thông qua việc tăng thuế đối với những người kiếm được hơn 400.000 đô la một năm. Nhìn chung, ngân sách chi tiêu của liên bang sẽ được tăng lên từ 6,2 nghìn tỷ đô la lên mức 6,8 nghìn tỷ đô la trong năm nay. Đề xuất ngân sách của ông Biden đã vấp phải sự phản đối gay gắt từ các nghị sĩ Đảng Cộng Hòa sau khi Đảng Cộng Hòa giành được quyền kiểm soát Hạ viện trong cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ tháng 11 năm ngoái. Phần lớn chương trình nghị sự của ông Biden dường như không bao giờ được Hạ viện chấp thuận. Tuy nhiên, kế hoạch này giống như một lời tuyên bố chính trị, thách thức lời đe dọa của Chủ tịch Hạ viện, ông Kevin McCarthy, khi ông McCarthy nói sẽ ngăn chặn việc tăng khoản vay liên bang lên 31,4 nghìn tỷ đô la nếu ông Biden không kiềm chế lại việc chi tiêu. Ở khu vực Đông Bắc Á, lãnh đạo Triều Tiên ông Kim Jong-un hôm 10 tháng 3 đã ra lệnh cho quân đội tăng cường triển khai tập trận để ngăn chặn và đáp trả trước một cuộc chiến tranh thực sự có khả năng xảy ra. Trước đó, lãnh đạo Kim đã tham gia giám sát một cuộc tập trận bằng hỏa lực của lực lượng Triều Tiên. Hôm 9 tháng 3, quân đội Hàn Quốc cho biết Triều Tiên đã bắn một tên lửa đạn đạo tầm ngắn ngoài khơi bờ biển phía Tây, đồng thời cho biết thêm rằng đang phân tích về khả năng Triều Tiên phóng nhiều tên lửa đồng thời từ cùng một khu vực. Các bức ảnh do hãng thông tấn KCNA của Triều Tiên công bố cho thấy ít nhất 6 tên lửa được phóng cùng lúc. KCNA cho biết đơn vị huấn luyện đã bắn một cú vô cùng mạnh vào mục tiêu ở vùng biển, thể hiện khả năng khi đối đầu với cuộc chiến tranh thực sự. Theo KCNA, lãnh đạo Kim nhấn mạnh rằng các tiểu đơn vị tấn công hỏa lực cần được chuẩn bị nghiêm ngặt để thực hiện thành công hai nhiệm vụ chiến lược, đó là ngăn chặn chiến tranh và thứ hai là chủ động trong chiến tranh, bằng cách tăng cường đều đặn các cuộc tập trận mô phỏng khác nhau để chuẩn bị cho chiến tranh thực sự. Các tin tức đáng chú ý ở châu Âu, Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko mới đây đã ký ban hành một đạo luật cho phép áp dụng án tử hình đối với những quan chức bị buộc tội phản quốc, thông tin được hãng thông tấn nhà nước Benta đăng tải. Theo Benta, thay đổi trên là một phần trong kế hoạch cải cách bộ luật hình sự của chính quyền ông Lukashenko nhằm tăng cường chống lại các phần tử cực đoan và có định hướng chống nhà nước. Hiện Belarus là quốc gia duy nhất ở châu Âu còn thi hành án tử hình. Hình phạt này được áp dụng đối với những kẻ khủng bố hoặc bị tội giết người nghiêm trọng. Belarus cũng là đồng minh thân cận duy nhất của Nga ở châu Âu, từng cho phép Nga sử dụng lãnh thổ của mình làm bàn đạp tiến quân vào Ukraine trong giai đoạn đầu của cuộc xung đột. Trong khi đó, lực lượng bảo vệ bờ biển Italy vừa giải cứu 38 người di cư trên một chiếc thuyền nhỏ gặp nạn ngoài khơi đảo Lampedusa của nước này. Trong đó thì có 11 phụ nữ và trẻ vị thành niên.
Thông tin được Reuters đăng tải. Tàu tuần tra của lực lượng bảo vệ bờ biển Italy phát hiện chiếc thuyền chở người di cư đến từ Tunisia khi nó bị chìm ở khu vực cách vùng biển Italy khoảng 6 km. Cuộc giải cứu diễn ra trong bối cảnh Quốc hội Italy chuẩn bị họp thông qua dự luật gia tăng hình phạt đối với những kẻ buôn người. Chính phủ cánh hữu của Thủ tướng Giorgia Meloni vốn theo đuổi đường lối chống nhập cư trái phép cứng rắn, đang đối mặt với làn sóng chỉ trích vì không nỗ lực nhiều hơn để ngăn chặn các tai nạn chết người liên quan đến người di cư. Cuối tháng trước, Italy vừa chứng kiến thảm kịch chìm thuyền ngoài khơi phía đông tỉnh Calabria khiến hơn 70 người di cư thiệt mạng. Trong thập kỷ qua, Italy là một trong những điểm đến hàng đầu của những người di cư tìm cách vượt biển Địa Trung Hải sang châu Âu, với mong muốn tìm thấy cuộc sống tốt đẹp hơn sau khi trải qua xung đột và nghèo đói ở quê nhà. Dữ liệu Bộ Nội vụ Italy cho thấy số lượng người di cư đến Italy bằng đường biển kể từ đầu năm đến nay là 15.800 người, tăng mạnh so với con số 6.000 trong cùng kỳ năm ngoái. Thưa quý vị, miền Bắc Peru đang trải qua những trận mưa lớn kéo dài, ảnh hưởng trực tiếp đến cuộc sống của những người dân trong khu vực. Video do truyền thông địa phương quay tại thành phố Piura, Tây Bắc Peru cho thấy mưa lớn nhấn chìm các con đường cao tốc, buộc người dân phải mạo hiểm băng qua dòng nước chảy xiết. Điều kiện thời tiết khắc nghiệt cũng gây ra tình trạng ngập lụt tại các trường học. Nhân viên trường phải di chuyển bàn ghế đến khu vực khô ráo, trong khi học sinh đi bộ trong các hành lang đầy nước. Ông Joe Sandariaga, giám đốc trường Baldomero cho biết, các lớp học không thể mở lại theo kế hoạch, tức là vào ngày 13 tháng 3 tới, và tiếp tục bị hoãn thêm một tuần. Hiện chính quyền khu vực đang tiếp tục đánh giá tác động của mưa lũ đối với các cơ sở giáo dục. Theo Cơ quan Khí tượng và Thủy văn Quốc gia, bão Yaku là nguyên nhân gây mưa lớn ở Piura, Tumbes và Lambaque. Dự kiến các khu vực La Libertad, Lima và Ancas cũng sẽ chứng kiến tình trạng tương tự trong những ngày tới. Phần cuối chương trình sẽ là những thông tin nổi bật khác về xã hội văn hóa trên thế giới. Mới đây, một nhóm chuyên gia quốc tế đã phát hiện viên kim cương lâu đời nhất từ trước đến nay trong khối đá Pentelis ở Cộng hòa Yakutia, Nga. Nghiên cứu được đăng trên ấn phẩm Science in Siberia. Trong đó, giám đốc khoa học của Viện Địa chất và Khoáng vật tại chi nhánh Serbia của Viện Hàn lâm Khoa học Nga, ông Nikolai Pokhilenko cho biết tuổi của viên kim cương vừa được tìm thấy ước tính khoảng 3,6 tỷ năm. Nhóm nghiên cứu đã dùng phương pháp xác định niên đại đồng vị để tìm ra tuổi của mẫu vật. Viên kim cương có đường kính 0,3 mm, được bọc bởi lớp olivine bên ngoài. Đây là loại khoáng chất được hình thành ở nhiệt độ trên 1.400 độ C và áp suất trên 5,5 GPa. Những điều kiện này phù hợp với độ sâu 180 km gần ranh giới lớp thạch quyển cổ xưa, tức độ sâu để bắt đầu hình thành kim cương. Loại đá phổ biến nhất hiện nay có chứa kim cương ở độ sâu của lớp phủ thạch quyển là kimberlite. Từ cuối những năm 1960, giới khoa học trong và ngoài nước đã đặc biệt chú ý đến các mẫu đá, khoáng chất tại Udagnia, một trong những mỏ kim cương lớn nhất nước Nga. Vừa qua ở Hà Lan, loài thực vật quý hiếm được gọi là cây dương vật đã nở hoa, thu hút nhiều du khách đến tham quan. Thông tin được Reuters đăng tải. Vườn thực vật ở thành phố Leiden, Hà Lan đã mở cửa cho khách tham quan hai cây dương vật cao 3,2 m, nở hoa lần lượt vào ngày 27 tháng 2 với cây đầu tiên và ngày 3 tháng 3 cho cây còn lại. Đối với mỗi cây, thời gian hoa nở kéo dài chỉ 2 ngày. Nhà làm vườn Roge van Vugus chia sẻ với Reuters, hầu hết khách tham quan chưa bao giờ nhìn thấy bất kỳ loại thực vật nào giống như vậy. Đối với chúng tôi, dịp này cũng rất đặc biệt vì đây là lần đầu tiên chúng nở hoa. Theo ông Vugus, cây dương vật có nguồn gốc từ rừng rậm nhiệt đới Sumatra, Indonesia. Chúng có chiều cao vượt trội và tỏa ra mùi khó chịu như thịt thối để thu hút các loài thụ phấn, bao gồm ruồi. Một số cây dương vật khác được trồng ở vườn Leiden cũng ra hoa trong những năm gần đây. Tại Ấn Độ, người dân tiếp tục nhảy múa và tham gia các hoạt động thú vị trong khuôn khổ lễ hội Holi, hay còn gọi là lễ hội màu sắc. Đây là một trong những lễ hội chính và cổ xưa nhất ở Ấn Độ, diễn ra vào mùa xuân. Năm nay thì sự kiện chính thức bắt đầu vào ngày 8 tháng 3 và kéo dài trong nhiều ngày. Đoạn phim được quay lại hôm 9 tháng 3, ngày thứ hai của lễ hội cho thấy hàng chục nghìn tín đồ không phân biệt giai cấp đã tập trung tại ngôi đền Delhi gần thành phố Mathura, phía Bắc Ấn Độ để tham gia vào trò chơi mang tên Huranga. Dưới nền nhạc dân gian và bột màu được phun khắp nơi, phụ nữ xé quần áo của nam giới và đánh họ. Lễ hội còn thu hút đông đảo du khách nước ngoài. Một khách du lịch tên IOC chia sẻ, đây là lần đầu tiên tôi chứng kiến cảnh tượng này. Tôi thích cách mọi người chơi đùa với nhau với sự vui tươi. Được tổ chức vào ngày trăng tròn của tháng Phalgun,
Theo lịch Hindu, lễ hội Holi đánh dấu sự kết thúc của mùa đông và khởi đầu của mùa xuân với hy vọng vào một mùa màng bội thu. Lễ hội này cũng kỷ niệm chiến thắng của cái thiện trước cái ác. Những hình ảnh đầy màu sắc và sôi động trong lễ hội Holi ở Ấn Độ vừa rồi đã khép lại chương trình Thế giới hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.